Trong rất nhiều đoạn camera ghi lại những hiện tượng khó giải thích. Điều khiến người ta chú ý không phải là hình ảnh xuất hiện rõ ràng, mà là phản ứng của con người trước khi camera kịp ghi nhận được điều gì đó. Ở loạt video này, chúng ta tập trung vào những trường hợp mà camera không đưa ra câu trả lời trực tiếp, nhưng phản ứng của con người lại khiến các sự việc trở nên khó bỏ qua. Hailey, một người mẹ trẻ đến từ Florida, đã có chia sẻ một đoạn video ghi lại một sự việc kỳ lạ có liên quan đến đứa con trai nhỏ của mình. Cô cho biết sự việc lạ không chỉ xảy ra một lần mà đã rất nhiều lần vào giữa khuya. Đứa con trai 3 tuổi Kenny của cô luôn có những phản ứng mạnh, ôm cứng lấy cô và nói rằng có ai đó trong phòng. Điều đó khiến cô vô cùng lo lắng. Một đêm nọ tình trạng đó lại tiếp diễn, và lần này Hailey quyết định ghi lại tất cả. Xem nha. What is it? Baby, there's nothing in here. There's nothing in here. Okay, I don't see it. Right there. Mặc dù Kenny không nói nhiều, nhưng chứng kiến từng cử chỉ và phản ứng của con, Hailey thật sự không biết phải xử trí như thế nào để con bình tĩnh trở lại. Ngoài việc ôm cứng thằng bé vào lòng như vậy, lúc bấy giờ Kenny luôn chỉ tay vào góc phòng và nói rằng ở ngay đó, ở ngay kia. Right there. Đoạn video này đã thật sự tạo ra nhiều cuộc tranh luận. Với một số người thì việc trẻ con sợ hãi một thứ gì đó không rõ ràng như trường hợp trong video cũng là điều bình thường. Và với độ tuổi của Kenny thì càng dễ đoán hơn, có thể tất cả chỉ là sản phẩm của trí tưởng tượng mà thôi. Tuy nhiên, với một số người xem tinh ý thì nếu chỉ đưa ra những giải thích như vậy vẫn chưa đủ cho các ngữ cảnh đã xảy ra trong video. Bởi chính tai họ đã nghe, chính mắt họ đã thấy những chi tiết kỳ lạ. Khi bé Kenny bắt đầu có phản ứng, đầu tiên có một âm thanh nghe như thể là tiếng thì thào của ai đó. What is it? Điều kỳ lạ thứ hai là cái bóng không xác định này. Nó được tạo ra bởi thứ gì? Hay nó đến từ đâu? Là các câu hỏi vẫn chưa có câu trả lời. Rất nhiều người nhầm lẫn ở đoạn này. Vì ngay khi bóng lạ biến mất, đồng thời cái bóng của ngón tay Kenny cũng xuất hiện ngay vị trí đó. Điều này khiến người ta nghĩ đó là cái bóng của ngón tay Kenny mà thôi. Nhưng nếu bạn nhìn kỹ hơn, bạn sẽ thấy rằng cái bóng kia và sự di chuyển của tay Kenny hoàn toàn không khớp. Dĩ nhiên trong thời gian thực, Hailey cũng không nhìn thấy hay nghe thấy gì bất thường. Chỉ sau khi được những người xem chỉ ra các điểm kỳ lạ, cô ấy mới biết rằng con trai mình đã thật sự nhìn thấy được một điều gì đó mà mắt cô không thể thấy. Nhưng để khẳng định đó là gì thì đến hiện tại chưa ai có thể đưa ra một đáp án chính xác. Còn riêng bạn nghĩ sao? Rốt cuộc Kenny đã nhìn thấy gì? Hay tất cả chỉ là sự tưởng tượng của một đứa bé lên ba? Đáp án cuối cùng của bạn là gì? Hãy để nó bên dưới phần bình luận nhé. Ở trường hợp này, camera chỉ ghi lại được những dấu hiệu rất mờ nhạt, nhưng phản ứng của đứa trẻ lại diễn ra rõ ràng và liên tục, ngay cả khi người lớn hoàn toàn không nhận thấy điều gì bất thường. Right there. Một người đàn ông có tên là Joey hiện đang sống tại Sacramento, California, một nơi bình yên mà gia đình anh đã sống vài năm qua. Nhưng gần đây lại xảy ra những điều kỳ lạ khiến gia đình Joey có phần khó chịu. Anh ta nói không rõ nguyên nhân, nhưng có một bà lão luôn có những cử chỉ lén lút như thể đang theo dõi gia đình anh từ những lùm cây quanh nhà, khiến họ vô cùng khó chịu, có phần lo lắng. Và sau vài ngày để ý, Joey nhận ra nơi bà ấy thường lấp ló là ở khu vực rậm rạp nhất sân sau. Điều kỳ lạ, bà ta chỉ đứng đó và nhìn chằm chằm về phía anh. Mặc dù trước đó Joey đã gọi cảnh sát để thông báo về sự việc. Về ban đầu, anh nghĩ rằng có thể đó là một người lớn tuổi bị lẫn trí, đi lạc vào sân nhà mình. Nhưng thật lạ, khi cảnh sát đến nơi thì lại không phát hiện cũng như không tìm thấy ai theo lời thông báo của Joey. Và đó cũng là lúc mọi chuyện trở nên khó giải thích hơn. Nếu xác nhận của cảnh sát là chính xác, vậy vì sao Joey lại có thể quay được một khuôn mặt không hề mơ hồ đang ẩn mình trong những lùm cây kia như thế này?
Do you see her? Look at that face. Oh my god. It's right. Dude, how scary is that? Oh my god, dude. What the She's crawling through all this bro. Người mà Zoe cho là bà lão hàng xóm đứng trong bụi rậm như đang theo dõi gia đình anh. Dường như có điều gì đó không bình thường. Bạn cũng nhận ra điều đó phải không? Đầu tiên, làn da người đó nó không được tự nhiên cho lắm. Còn đôi mắt thì như thể có quầng thâm, trũng sâu. Nói chung thì khi nhiều người nhìn và nhận ra những điểm bất thường đó, họ đoán rằng đó không phải là một người mà là một thứ gì đó rất khác. Và có lẽ Zoe cũng cảm thấy như vậy, nên anh ấy đã xây một hàng rào chắn ngang khu rừng phía sân sau. Nhưng có điều khiến gia đình Zoe cực kỳ lo lắng. Đó là mặc dù đã có hàng rào chắn ngang, nhưng dáng người kia vẫn lảng vảng trong các lùm cây và làm những hành động y như trước. Một lần tình cờ chụp lại một bức ảnh trong khu sân sau, người ta đã phát hiện ra bức ảnh của Zoe có xuất hiện một chi tiết khiến họ cảm thấy câu chuyện của anh không còn được coi là để giải trí nữa. Nếu bạn nghĩ rằng mình có một đôi mắt siêu việt thì bạn hãy nhìn vào đây và nói cho mình biết bạn có nhìn thấy gương mặt nào hay bất cứ điều gì khác không? Vì đã có một số người nói rằng họ còn nhìn thấy một gương mặt nữa, nhưng riêng mình thì không thấy gì khác ngoài thứ này cả. Có thể đó chỉ là ảo giác, thị giác, nhưng ở video này thì không thể giải thích theo hướng đó, vì những gì thể hiện trong khoảnh khắc này đã quá rõ ràng. Nhiều người xem đoán rằng đó có thể là một ai đó đang đeo một chiếc mặt nạ Halloween, nhưng mục đích của người đó là gì? Họ không thể kết luận. Vậy còn bạn nghĩ sao? Cách mà bạn nhìn nhận và giải thích về đoạn video này thế nào? Liệu gương mặt kia chỉ là một chiếc mặt nạ, hay thật sự gia đình Zoe đang đối mặt với một sự việc không ai mong muốn? Điểm khiến người ta bối rối không nằm ở hình ảnh camera ghi lại, mà là việc phản ứng lo lắng của gia đình Zoe kéo dài trong nhiều ngày, ngay cả khi không có bất kỳ bằng chứng vật lý nào được xác nhận. Vài tuần trước, Marisa và bạn gái vừa dọn vào ngôi nhà mới ở New York. Nghĩ rằng mọi chuyện sẽ thuận lợi hơn khi họ sống ở nơi lý tưởng này, nhưng mọi chuyện đã rẽ sang theo một hướng khác mà trước đây họ chưa bao giờ được trải nghiệm. Marisa cho biết vào thời điểm xảy ra sự việc cũng đã khá muộn. Đứa em gái cô có đến chơi, nhưng lúc bấy giờ cô không có nhà. Bên trong chỉ có em cô đang một mình ở đó. Và ngay khi cô trở về, bước vào nhà, Marisa đã nghe tiếng em gái mình rõ là đang mất bình tĩnh vì một điều gì đó. Nhanh tay cô dùng điện thoại ghi lại khoảnh khắc đó. What? Stop! Relax! Relax! Get upstairs, I'm not joking! What do you mean? I was down there with them, you can see that camera, there's like, I heard it twice. Heard what? I kept laughing. Okay, relax. I literally looked back, and I ignored it, then it happened again, and I got up and started freaking out. You can see that camera. Okay, relax. No, I just left them here at the store. no, there's a kid upstairs laughing. That's why I asked him why it's there. Dude. Upstairs? Yes, it sounds just like a kid, like a high-pitched voice. Twice. You literally see me look at the thing twice. And I thought it was TV, but it wasn't. Why it's not here? Oh my, dude, I just rushed and left them there. Như bạn cũng có thể thấy, lúc bấy giờ em gái Marisa thật sự mất bình tĩnh và luôn miệng nói rằng mình đã nhìn thấy một đứa bé tận 2 lần và không biết là sự trùng hợp hay điều đó thật sự đã xảy ra với cô em gái. Nhưng trong thời gian thực, khi Marisa đi quanh nhà như vậy, camera điện thoại đã vô tình bắt được những âm thanh rất giống của một đứa bé. Điều bạn cần biết là Marisa chỉ vừa dọn vào ngôi nhà này chưa đầy 1 tháng. Dĩ nhiên trong nhà không còn ai khác, nói chi là một đứa trẻ con. Vì trước đó chính mình cũng được trải nghiệm những điều kỳ lạ khó giải thích, nên vào một ngày nọ, Marisa quyết định tìm hiểu thêm về ngôi nhà bằng cách kiểm tra và quay lại từng ngóc ngách bên trong.
Ban đầu họ không phát hiện điều gì khả nghi cho đến khi họ tiếp tục kiểm tra căn gác máy. Lúc này Marisa dùng băng keo buộc điện thoại vào cán chổi để thay vì treo lên, cô sẽ đứng bên dưới đưa điện thoại lên trên như thế. Và những gì camera điện thoại ghi lại được thật sự rất lạ. My phone didn't drop up there. No one's going to get it. It's a whole other mission to get my phone out. I'm telling you right now. So I'm not leaving my phone up there. Oh, what the like one of the wooden one of the wooden like posts holding the ceiling up, all of them. The ones going across like this at the angle, they're all charred. Like the house. Like they're charcoal. Really? Yeah, those holding the ceiling. Like there was like a fire up there at some point? Obviously, Marissa. Yeah. No, you're good. What the char? Those are black. There's like feathered almost. It's weird. That's literally like. Một thứ gì đó màu đỏ giống như là... Nhưng đó không phải là điều mà nhiều người tinh mắt chú ý. Khi Marisa lia camera điện thoại qua một cái hộp màu xám và trên đó có một tấm gương nhỏ. Điều đáng nói ở đây là sự phản chiếu bên trong, mà theo nhận định của nhiều người thì đó giống như là một gương mặt của một đứa bé. Và kỳ lạ nhất, sự xuất hiện đó không kéo dài lâu. Như thể nó cũng đang tò mò muốn xem thứ gì đang được đưa lên gác máy, và đã biến mất ngay sau đó. Bên cạnh đó có thêm một chi tiết khiến nhiều người tin rằng ngôi nhà này trong quá khứ đã có chuyện không may xảy ra. Đó chính là những thanh xà này dường như đã bị cháy xém. Theo như Marisa nói thì ngôi nhà này được xây cất vào những năm 1800, nên rất có thể nơi đây còn ẩn chứa nhiều điều mà cô chưa biết. Tuy nhiên, không phải ai cũng tin những gì xuất hiện trong video đều có liên quan đến một thứ gì đó vượt ngoài hiểu biết thông thường. Một số người cho rằng với những ngôi nhà cổ được xây dựng từ thế kỷ 19, các âm thanh lạ hoàn toàn có thể xuất phát từ kết cấu gỗ đã xuống cấp khi nhiệt độ thay đổi giữa ngày và đêm. Riêng với hình ảnh phản chiếu trong tấm gương nhỏ trên gác máy, người ta giải thích rằng đó có thể chỉ là sự phản chiếu ánh sáng thông thường khi ánh đèn được bật trong không gian hẹp, thiếu sáng. Xét cho cùng thì tất cả chỉ là giả thuyết dựa trên sự suy đoán theo chiều logic mà thôi. Vậy từ góc nhìn của bạn, bạn có cho rằng tất cả những gì Marisa và em gái cô đã trải qua chỉ là chuỗi sự kiện trùng hợp khi họ vừa chuyển đến một nơi ở mới? Hay thật sự trong ngôi nhà này vẫn còn ẩn chứa những điều mà đến nay chưa ai có thể lý giải rõ ràng? Bạn có nghĩ như vậy không? Một điểm chung dễ bị bỏ qua là hiện tượng không xuất hiện trực diện mà chỉ lộ diện thông qua sự phản chiếu và góc quay gián tiếp. Nhất là sự phản ứng của con người luôn xảy ra trước khi có bất kỳ hình ảnh rõ ràng nào xuất hiện. Michael là một streamer đến từ Florida. Anh ta chủ yếu chỉ chia sẻ các video phát trực tiếp về game lên các trang mạng xã hội cá nhân của mình. Đặc biệt hơn, anh không phải là người hay tin vào những câu chuyện kỳ quặc không thể giải thích và càng không quan tâm đến những thứ có liên quan. Thế nhưng, gần đây trên trang cá nhân TikTok của anh, Michael có chia sẻ một câu chuyện và kèm theo đó là một video kỳ lạ từ mẹ mình. Và cũng kể từ đây anh ta bắt đầu đặt lại vấn đề. Michael cho biết mẹ mình thường phàn nàn về một thứ gì đó luôn đánh thức bà vào giữa đêm bằng cách gõ vào kính cửa sổ phòng bà. Ban đầu ba anh không bận tâm lắm về các câu chuyện đó, vì theo ông cửa sổ phòng của vợ hướng ra khu sân sau, nơi có hàng rào cao hơn 2 mét và cánh cổng ở đó luôn được khóa rất kỹ, nên việc có ai đó hoặc một con vật cũng khó có thể vượt qua hàng rào. Nhưng vì nghe quá nhiều lời phàn nàn từ vợ, nên bà của Michael đã lắp một camera an ninh hướng ra ngoài cửa sổ phòng ngủ của bà. Và những gì nó bắt được trong đêm khuya thật sự rất lạ. Alright, look, it's starting now.
The security light turns on. It picks up. And then it walks back. It's at the corner of the house. You see him walking? It's like a short guy. Era un fuego chiquitico. And then you see the trees move. Y los árboles se movió. Ajá. Y camina, es una persona, no es una persona chiquitica, muy chiquitica. Lúc đó chính xác là 4 giờ 27 phút sáng, khi mà mặt trời vẫn chưa ló dạng, xuất hiện một thứ gì đó có hình thù rất đặc biệt, giống như làn sương hoặc làn khói dày. Nhưng cách di chuyển của nó lại cho thấy mọi việc không đơn giản chỉ là hiện tượng của tự nhiên. Một số người nói rằng hình thù kỳ lạ trông khá giống dáng của một người đang đi lại dọc theo hàng cây trong khu sân sau. Số khác thì giải thích rằng có thể đó chỉ là một con thú hoang, vì khoảng cách xa và camera đang ghi hình ở chế độ ban đêm nên hình ảnh bị mắc nát. Nói theo kỹ thuật thì đó chính là hiện tượng lỗi nén hình khi camera ghi hình trong điều kiện thiếu sáng. Đến bây giờ video này vẫn đang được nhiều người bàn luận, nhưng vẫn chưa có ai dám đưa ra khẳng định hay một lời kết luận chính xác đó có thể là gì. Nhưng theo bạn thì camera của họ đã bắt được gì ở đây? Là một điều không thể giải thích, hay chỉ là một con thú hoang được ghi lại không rõ ràng? Bạn nghĩ sao? Trong trường hợp này, camera ghi lại hình ảnh không đủ rõ để kết luận, nhưng phản ứng lo lắng lặp đi lặp lại của gia đình mới là yếu tố khiến đoạn video tiếp tục được bàn luận. Vào một đêm gần sáng sau một ca làm việc đêm, Kayla đến từ Oklahoma đang ngồi trước nhà tán chuyện với những người bạn thì bất ngờ họ nghe thấy một giọng nói của ai đó vang ra trong đêm, nghe rất gần, khiến cả nhóm không ai nói câu nào nhưng biết mình phải làm gì. Inside, Kaylee, go! Kaylee, go! I'm not right. If he's gonna grab his keys, then you're gonna have to leave me. What the was that? Kayla nói rằng khi đó cả nhóm đều nghe thấy âm thanh giống như có một giọng nói của ai đó đang gọi họ vậy. Cô cũng đoán rằng giọng nói đó dường như phát ra từ một nhà kho bỏ hoang bên cạnh, nên ngay khi nghe thấy họ không nghĩ nhiều, mạnh ai nấy chạy vào nhà để giữ an toàn. Và thậm chí những người xem tinh ý còn nhận thấy có thêm một giọng nói khác khi cả nhóm đang đi như chạy vào nhà. Cô gái còn cho biết rằng các sự việc kỳ lạ thường xuyên xảy ra quanh nhà mình, nhưng đây là lần đầu tiên sự việc không thể lường trước này được ghi lại trên camera. Có một số ý kiến từ người xem nói rằng khi lắng nghe kỹ, họ nhận thấy âm thanh đó khá giống tiếng sủa của một con chó cỡ nhỏ. Tuy không chắc, nhưng họ đoán rất có thể Kayla và những người bạn vì quá sợ nên không còn đủ tỉnh táo để tìm hiểu rõ về nguồn gốc của âm thanh đó. Nhưng còn bạn thì sao? Đặt trường hợp là bạn có dám đi kiểm tra không? Và bạn có nghĩ âm thanh đó là tiếng sủa của một con chó nhỏ không? Ở nhiều đoạn camera như thế này, thứ được ghi nhận đầu tiên không phải là hình ảnh bất thường, mà là phản ứng rất thật của con người trước một điều họ không hiểu rõ. Khi nhìn lại nhiều đoạn camera trong cùng một chuỗi, có thể thấy một điểm chung lặp lại rất rõ ràng. Đó là camera không bao giờ cho chúng ta câu trả lời, nhưng phản ứng của con người thì rất thật. Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.